Không pin thấy chưa? Năng lượng mà. Năng lượng không mà cũng mình sạc đây rồi, mình thử nghiệm nữa mà. Sạc đây mình thử nghiệm. Quay nét vào nhá. Xong điện thoại rung mới quay được thì. Ô mày quay rồi à? Ô. Chuyên nghiệp một tí này. Ấy trong này dập này nhá. Vào, bác Mai đang cần người phát. Ôi giời. Có được công rồi đây. Có được trả công không đây. Máy phát năng lượng mặt trời các bác ạ. Sản phẩm thằng bạn em nó vừa thiết kế. Già quá. Không ồn ào mà rất nhỏ gọn các bác. Chị thấy máy phát bằng năng lượng mặt trời chị ạ. Nó không dùng máy nổ như trước rồi. Tự chế. Hay giả thế mới hay chứ. Cỏ này phát 2 lần nữa rồi. Giá gì phết đấy. Còn nâng điện áp lên một tí nữa là được. Điện áp mình để nó thấp. Rồi em gu. Quảng cáo luôn cái biển nhà nghỉ Hoa Ban này. Ui. Trời không nắng thêm pin vào thì còn vào đá này chứ rồi. Cắt nha. Phải thôi nhỉ.